Thủ Lăng Nghiêm Kinh Trực Chỉ Đề Cương. Pháp Sư Thích Từ Thông. Cuốn băng thứ 6. Kinh này có thể gọi nhiều tên: Đại Phật Đảnh, Tất Đắc Đa, Bát Đắc Ra, Vô Thượng Bảo Ấn, Thập Phương Như Lai, Thanh Tịnh Hải Nhãn. Cứu hộ nhân thân, độ thoát A Nan, Cập thủ hội trung tánh, Tỳ Kheo Ni đắc Bồ Đề Tâm, nhập biến tri hải. Như Lai mật nhân tu chứng liễu nghĩa. Đại Phương Quảng Diệu Liên Hoa Vương, Thập Phương Phật Mẫu Đà La Ni Chú. Quán Đảnh Chương Cú, chư Bồ Tát vạn hạnh Thủ Lăng Nghiêm. Văn thù, các ông nương theo đó mà phụng trì. Đại chúng nghe lời Phật dạy, liền tỏ ngộ diệu lý thiền na, tâm được rỗng rang, nhiều người dứt trừ được hoặc kiến tư, cắt đứt nhãn sanh tử u bi trong tam giới. Thứ tư, những mối nghi ngờ sâu sắc có tính phổ biến được Phật dạy bài. Bấy giờ, ông A Nan đứng dậy cung kính chắp tay thưa: Bạch Thế Tôn, theo lời Phật dạy, chân tâm vốn trong sáng nhiệm màu, xưa nay tròn đầy khắp giáp và núi sông đất liền, cỏ cây hoa lá, điệu thú côn trùng đều cùng chung một bản thể chân như. Tất cả đều là những dữ kiện tu hành thành tựu Phật quả của các Như Lai. Hàng thanh văn hữu học chúng tôi chưa dứt được mối nghi ngờ sâu sắc ấy. Bạch Thế Tôn, bản thể chân như ấy vốn đã chân, cớ gì lại sanh ra các nẻo trời, người, Atula, địa ngục, quỷ thần và súc sanh? Sáu đường ấy bản lai tự có, hay do những nghiệp thiện của chúng sanh chiêu cảm mà hiện khởi sanh ra? Còn sự kiện Tỳ Kheo Ni Bảo Liên Hương lén lút làm việc dâm dục rồi lý luận sai lầm phá kiến giới của Phật, hiện đời bị địa ngục là thế nào? Sự kiện vua Lưu Ly tận diệt dòng họ Cù Đàm rửa oán, đối với sự hiểu biết thông thường của nhiều người vẫn còn là điều bí ẩn. Vấn đề thiện tinh Tỳ Kheo, bác không nhân quả, chủ trương đoạn diệt, hiện thế sa vào ngục A Tỳ, thực tế phải hiểu như thế nào? Các địa ngục vốn có sẵn để hình phạt những chúng sanh ác, hay sau khi những chúng sanh kia tạo ác, địa ngục mới có ra để hình phạt những người bất thiện? Phật khen những câu hỏi của A Nan có ý nghĩa sâu xa, nhờ đó những chúng sanh đời sau khỏi rơi vào tà kiến. Này A Nan, Phật dạy, chân tánh của chúng sanh vốn chân vốn tịnh, do nhận thức sai lầm chân lý, sống theo thói quen trái chân lý, làm cho tánh chân tịnh bị chi phối mà sanh tình niệm chủ quan và tưởng niệm khách quan. Tình niệm chủ quan là phần trong của con người, do sự ái nhiễm của vọng tâm mà sanh ra vọng tình. Tình chứa mãi không thôi, bèn sanh ra một thứ nước, gọi đó là nước ái. Vì vậy mà tâm chúng sanh khi nhớ đến thức ăn thì miệng nước bọt chảy ra, tâm nhớ người thương, con mắt lệ tràn, tâm nhớ giận đứa con hư cũng sụt sùi trào tuôn nước mắt, nước mũi. Tâm nghĩ tưởng sự ân ái, hai căn nam nữ tân dịch tiết ra. A Nan, ái có nhiều thứ khác nhau, nhưng cái tánh ứa nước, chảy nước giống nhau. Tánh ướt thì nặng, tánh nước thì chảy xuống, không thể cất lên, đó là tánh tự nhiên của nó. A Nan, tưởng niệm khách quan là phần ngoài của con người, do thèm muốn khát vọng mà phát sanh ra lý tưởng. Tưởng chứa mãi không thôi, bèn sanh ra một thứ khí thù thắng. Do vậy, tâm chúng sanh có giữ giới hạnh thanh tịnh, thì người nhẹ nhàng sảng khoái. Tâm chuyên trì chú ấn, thì đôi mắt ngó có thần. Tâm muốn sanh thiên, hành thập thiện nghiệp, chim bao thấy mình nhẹ nhàng bay bổng trong không. Tâm chuyên niệm hướng vào cõi Phật, thì cảnh giới trang nghiêm thanh tịnh đẹp đẽ hiện ra. Tâm phụng sự thiện tri thức, thì tự xem rẻ thân mình. A Nan, tưởng có nhiều thứ khác nhau, nhưng cái tánh nhẹ nhàng cất lên thì đồng. Tưởng nhẹ có tánh cất lên là tánh tự nhiên của nó. A Nan, tất cả thế gian sống chết nối nhau, sống thì bằng lòng, chết thì nghịch ý. Khi con người sắp chết, lúc hơi nóng chỉ còn hâm hấp mong manh,
Bấy giờ hành động thiện ác cả một đời đều hiện ra như trước mắt. Sự sống và sự chết, hai tập khí mãnh liệt cạnh tranh đối kháng trước phút giây con người từ giã cõi đời. Thuần tưởng thì bay lên được, sanh vào các cõi trời. Nếu có phúc đức trí tuệ, có chí nguyện thanh tịnh, thì tự nhiên tâm được sáng suốt, thấy được cõi nước thanh tịnh của chư Phật trong mười phương, rồi tùy ý của mình mà sanh vào thế giới đó. Tin ít, tưởng nhiều, cất lên được nhưng không xa, hạng này thành đại lực quỷ vương, phi hành dạ xoa, địa hành la sát. Họ có thể đi khắp bốn cõi trời tứ thiên vương, nếu có nguyện lành hộ trì Phật Pháp, bảo vệ người trì giới, người tu thiền, thì họ được thân cận dưới pháp tọa của Như Lai. Tình và tưởng bằng nhau, thì sanh làm người ở nhân gian, do có phần tưởng sáng suốt nên có chất thông minh, vì có phần tình mê ám nên có lẫn phần ngu độn. Tình nhiều tưởng ít, sanh vào loại bàn sanh, nặng nghiệp xấu sanh làm giống long mao, nhẹ nghiệp hơn sanh làm giống long vũ. 7 phần tình 3 phần tưởng, có thể chìm tận thủy luân, hoặc sanh nơi mé hỏa luân chịu sự nóng đốt của lửa hừng, hoặc thân thành ngạ quỷ thiêu nướng. Có gặp được nước nóng như lửa, cho nên trải 100.000 kiếp không được uống ăn. 9 phần tình 1 phần tưởng, xa rớt suốt thấu hỏa luân, đến giữa ranh giới phong luân, nhẹ thì rơi vào địa ngục hữu gián, nặng thì rơi vào địa ngục vô gián. Thuần một thứ tình hắc ám thì sa vào địa ngục A Tỳ. Nếu có thêm tội hủy bán đại thừa, đã phá kiến giới của Phật, tạo tội ngũ nghịch thập ác, thì sa vào địa ngục A Tỳ, từ kiếp này sang kiếp khác luân chuyển khắp thế giới mười phương. A Nan, tùy ác nghiệp của chúng sanh đã tạo, mỗi người tự cầm lấy cái khổ địa ngục của riêng mình, nhưng vì chúng sanh tạo ác nghiệp có giống nhau, nên chịu quả khổ địa ngục cũng giống nhau. Vì vậy mà địa ngục in tuồng như có chỗ định sẵn. Trực chỉ, thể tánh của con người vốn tịnh minh, vì ai cũng có chân tâm thường trú. Chúng sanh hữu tình hay chúng sanh vô tình, đều là hiện tượng tùy duyên trong bản thể chung cùng bất biến. Cũng như những ngọn sóng lung linh màu sắc dưới ánh trăng vàng nghìn sai muôn khác, đều phát khởi từ một thể nước phẳng lặng của một đại dương. Hội nhập được ý nghĩa hiện tượng không ngoài bản thể, ứng thân là diệu dụng của pháp thân. Thiền lão, một thiền sư Việt Nam thời Lý đã nói: trúc biếc mai vàng, trăng thanh mây bạc là diệu dụng của bản thể chân như biểu hiện qua hai câu thơ: túy trúc huỳnh hoa phi ngoại cảnh, bạch vân minh nguyệt lộ toàn chân. Phật dạy, sáu nẻo luân hồi không do một bàn tay, một đấng thiên liêng nào sắp đặt cả. Cái động cơ quay lăn trong sáu nẻo dựa trên tiêu chuẩn tình và tưởng nhiều ít của chúng sanh. Tình là sự biểu hiện của tâm ái nhiễm sâu nặng. Nặng về tình người, ta dễ mất hết lý trí, sống theo thói quen dục vọng. Đã đam mê dục vọng thì không còn đủ trí tuệ để nhận thức chân lý. Vì vậy con người rất sợ chết và rất muốn sống. Trái lại, người giác ngộ chân lý, vấn đề sống và chết không tham mà cũng chẳng sợ. Vì biết rõ rằng sự sống chết của kiếp người, sự diệt sanh của vạn pháp, nó đã thành quy luật đối với người trí. Nó là chân lý khách quan đối với thiên nhiên vũ trụ. Sợ chết chỉ đem vào cho đầu óc, cho tâm trí con người một thứ khổ sở ghê gớm mà lẽ ra con người không có và không nên có. Vì mê mờ chân lý, chúng sanh rất tham sống và sợ chết. Vì vậy khi sắp chết, thoi thóp với một ít khí nóng chưa tàn, hai luồng tư tưởng đấu tranh mãnh liệt. Và vì quá sợ chết nên sự kinh hoàng, sự hốt hoảng, sự tiếc thương, sự hối hận, sự oán ghét, sự tuyệt vọng, sự luyến ái đã huân tập tích lũy cho một đời hiển hiện ra đầy đủ, giống như cuộn phim video đã được quay từ trước, nay đến lúc đem ra chiếu lại. Tất cả những cảnh tượng khổ đau ở địa ngục chỉ là hậu quả phản ảnh của tâm độc ác, mê mờ u tối của kiếp sống mê tình, vọng tình và si tình mà tác giả cõi địa ngục
chính là con người đang chịu đau khổ dày vò trong địa ngục ấy. Tưởng nhiều thì dễ sanh trí tuệ, có trí tuệ dễ nhận thức chân lý và sống hợp chân lý. Có phước đức trí tuệ mới trông thấy được cảnh giới trang nghiêm thanh tịnh trong mười phương. Rồi tùy phước nghiệp mà cảm nhận, mà thọ sanh vào cảnh giới đó. Cảnh giới trang nghiêm thanh tịnh của chư Phật trong mười phương phải do phước đức và trí tuệ mới được thấy. Trái lại, cảnh khổ đau địa ngục do tích lũy, cực tham, cực sân, cực si và bất thiện nghiệp mà hiện ra. Không có phước đức trí tuệ sẽ không thấy được cõi Phật thanh tịnh. Không có những cực ác nghiệp sẽ không tìm đâu có cảnh địa ngục khổ đau. Nhiều người càng tạo nhân phước trí huệ giống nhau nên cùng thấy cõi Phật thanh tịnh giống nhau. Vì vậy cõi Phật in tuồng như có sẵn. Nhiều chúng sanh tạo những bất thiện nghiệp giống nhau nên cùng bị hình phạt đau khổ ở địa ngục giống nhau. Vì vậy mà địa ngục cũng in tuồng như có sẵn. Cái từ Na Lạc Ca dịch ý có nghĩa là địa ngục. Địa ngục có nghĩa là khả yếm, khả cụ, khổ khí, bất lạc. Có thể tóm gọn là cảnh giới của sự khổ đau cùng cực, không một chút xíu tạm an. Người đệ tử Phật đừng bao giờ hiểu địa ngục như một thành trì, một cơ quan có phương sở nhất định. Kinh Hoa Nghiêm nói: nhược nhân dục liễu tri, tam thế nhất thiết Phật, ưng quán pháp giới tánh, nhất thiết duy tâm tạo. Ai muốn hiểu rõ hết tất cả Phật ba đời, nên quán tánh tướng các pháp giới, tất cả duy tâm tạo. Tất cả pháp giới đều do tâm tạo. Vì vậy địa ngục chỉ là do tâm cực ác của ai đó tự tạo nó ra. Thứ năm, do những tập nhân bất thiện tự chiêu cảm ác quả khổ đau. Thế nào là những tập nhân bất thiện? A Nan, tập nhân thứ nhất là thói quen dâm dục. Do lửa dục đốt mà có hiện tượng giường sắt nóng cột đồng nung, cho nên Phật Bồ Tát xa lánh dâm dục như xa lánh hầm lửa. Tập nhân thứ hai là thói quen tham cầu. Do tâm tham cầu so đo hơn thiệt hút vào, hút mãi thành ra hơi lạnh, lạnh cực thành băng. Ví như người hút gió thì có cảm xúc lạnh, do sự tham cầu mà có âm thanh lạnh rung phát ra tiếng tra tra tra, ba ba ba. Vậy nên Phật Bồ Tát tránh tham cầu như tránh biển độc. Tập nhân thứ ba là thói ngã mạn. Do ngã mạn đi đến ỷ thế cậy quyền mà có sự bôn ba sôi nổi. Sự sôi nổi này ngưng động thành nước. Ví như miệng nhai vị thì nước miếng tự chảy ra. Do vậy mà có sông huyết, cát nóng, biển độc, nước đồng sôi. Cho nên Phật và Bồ Tát tránh ngã mạn như tránh vực thẳm. Tập nhân thứ tư là thói quen giận dữ. Do giận dữ sanh ra chống đối xung đột. Lửa giận nung đốt hóa thành kim khí. Vì vậy mà có núi dao, rừng gươm, gậy sắt, cưa xẻ, búa chặt. Ví như người bị hàm oan thì sát khí bừng lên. Do vậy có hiện tượng cắt, chém, thiến, chặt, đâm, dùi, đập, đánh. Cho nên Phật Bồ Tát tránh sự giận dữ như tránh chỗ chém giết. Tập nhân thứ năm là thói quen giả dối. Do giả dối lường gạt nhau, đưa đến lôi kéo, xô đẩy nhau, cho nên có hiện tượng cây cọc, cây thừng, thòng lọng. Ví như nước thấm ướt ruộng, thì có cây sanh trưởng. Do vậy hiện ra gông cùm xiềng xích, roi đánh, gậy đập, côn dần, mát chém. Cho nên Phật Bồ Tát tránh sự giả dối như tránh cọp beo. Tập nhân thứ sáu là thói quen lường gạt lừa đảo. Lường gạt lừa đảo mãi gây thành điều gian dối. Vì vậy, cảm ác quả nhơ nhớp như đất bụi, đại tiểu tiện và những sự chìm đắm, bay rơi, trôi lăn. Cho nên Phật và Bồ Tát nhận xét sự lừa đảo gian dối như dẫm lên rắn độc. Tập nhân thứ bảy là thù oán hiềm khích nhau. Do ôm ấp lòng thù oán mà cảm thấy ác quả như quăng đá ném gạch, họp nhốt, củi giam, bình đựng. Ví như người hiểm độc ôm ấp điều ác. Vì vậy thập phương Như Lai, Bồ Tát nhận xét sự thù oán như là quỷ vi hại, như uống nhầm rượu độc.
Tập nhân thứ 8 là ác hiểm chấp thủ tranh cãi với nhau về thân kiến, biên kiến, tà kiến, kiến thủ và giới cấm thủ, cho nên cảm thấy có quan lại chứng thực, nắm giữ giấy tờ, có các việc khám xét tra hỏi, có đồng tử cầm sổ ghi chép việc thiện ác. Vậy nên thập phương Như Lai nhận xét ác kiến như hầm sâu, Bồ Tát xem như hố độc. Tập nhân thứ 9 là vu vạ, làm hại cho nhau. Do sự vu vạ hại người, cảm ra ác quả như núi ép, đá kẹp, cối nghiền, cài sắt. Ví như kẻ sàm tặc áp bức vu oan người lương thiện, đồng thời cảm thấy sự áp giải, đánh đập, ép huyết, lóc thịt. Vì vậy Phật và Bồ Tát trong 10 phương nhận xét sự vu vạ như cọp điên, như sấm sét. Tập nhân thứ 10 là kiện cáo. Kiện cáo cãi vã lẫn nhau phát sanh sự che đậy. Do vậy cảm thấy có gương soi, đuốc rọi như giữa ban ngày, không giấu bóng được. Thấy có ác hữu trình bày tội lỗi, nghiệp kính hiện rõ những bất thiện nghiệp đó. Vậy nên thập phương Như Lai Bồ Tát nhận xét sự che đậy là giặc trong bóng tối, như đội núi cao lội trong biển lớn. Thứ 6, 6 thứ khổ báo là kết quả của bất thiện nghiệp, phát xuất từ lục căn và lục thức của con người. Phật bảo: A Nan, tất cả chúng sanh tạo ác nghiệp thì phải nhận lấy ác quả. Sự tạo nghiệp và trả quả như vậy là do 6 căn và 6 thức của chính mình, chứ không do nơi ai khác. Vì vậy, con người có thể tạo thiện nghiệp hay ác nghiệp, mà chiêu cảm thiện báo hay ác báo đều tùy thuộc ở nơi mình. Thế nào là 6 thứ khổ báo? Một là ác báo do tánh thấy của nhãn thức. Tánh thấy của người hàng ngày tiếp xúc và huân tập những cảnh bất thiện nghiệp, ác đức nhiễm ô. Lúc sắp chết, họ sẽ thấy toàn lửa rực trời cháy khắp 10 phương. Thần thức của người này bay lên theo khói rồi rơi xuống xa vào địa ngục. Ở nơi địa ngục, thần thức chỉ còn thấy 2 hiện tượng sáng và tối. Thấy sáng thì thấy những cảnh kinh hoàng bạo ác, mọi vật trở thành cảnh sợ hãi chết chóc. Thần thức vô cùng khủng khiếp, khổ sở đớn đau, không một chỗ nơi có thể nương tựa hoặc kêu gào cầu cứu. Khi thấy tối thì một màu đen lặng lẽ bao trùm, thần thức cực độ đau thương tuyệt vọng. Tánh thấy bất thiện tác hợp với những tánh nghe, ngửi, nếm, xúc, biết, hiện ra, vạt dầu sôi, nước đồng chảy, lửa rực, khói đen, hoàng sắc nóng, lò than, sao lửa, rưới khắp đầy ngập cõi hư không, khiến cho thần thức người chết khổ sở đớn đau cùng cực. Hai là ác báo do tánh nghe của nhĩ thức. Cái tánh nghe của con người trong cuộc sống hàng ngày tiếp xúc và huân tập nghe những điều ác đức nhiễm độc. Lúc sắp chết, nghe và thấy sóng cuộn ngập trời. Thần thức người chết bị cuốn trôi theo dòng nước mà vào địa ngục. Ở nơi địa ngục, thần thức chỉ còn nghe 2 hiện tượng rõ và điếc. Nghe rõ thì nghe những tiếng rít khủng khiếp, những tiếng nghiến rợn người làm cho thần thức rối loạn, sợ hãi, khổ đau cùng cực. Lúc nghe điếc thì lặng lẽ im lìm như màn đêm nơi hoang vu, như cõi chết, khiến cho thần thức cực kỳ sợ hãi đau thương. Tánh nghe độc hại đau thương này tác động hỗn hợp vào các tánh thấy, ngửi, nếm, xúc, biết của 5 thức kia, tạo thành lời trách mắng, tra hỏi, sấm sét, hơi độc, mưa mù, và rưới các thứ sâu độc đầy khắp thân thể, tưới các máu mủ hôi tanh, các thứ phẫn tiểu nhơ nhớp, còn hóa ra tia chớp kinh hồn, sẫm rang long ốc, mưa đá đập đè, thần thức người chết khổ sở không sao kể xiết. Ba là ác báo do tánh ngửi của tỷ thức. Cái tánh ngửi của con người trong cuộc sống tiếp xúc và huân tập những thứ hương trần không lành mạnh. Lúc sắp chết, cảm nghe mùi độc khí khắp mọi nơi. Thần thức người chết tự thấy mình từ đất trồi lên, rồi lại rơi vào địa ngục. Ở nơi địa ngục, thần thức cảm nhận 2 hiện tướng thông và nghẹt. Khi ngửi thông thì hít phải toàn ám khí độc hại, ngột ngạt. Thần thức vô cùng khổ đau rối loạn. Lúc ngửi nghẹt thì lăn lộn vật vã, chết thì không được mà sống cũng không xong.
Cái tánh ngửi độc hại này tác động hỗn hợp vào với các tánh thấy, nghe, nếm, xúc, biết, hóa thành lửa dữ, thiêu đốt, nước sôi nung nấu, sóng to nhận chìm, hóa thành núi, thành gạch to, đá lớn, bay rớt đập nát thân thể, làm cho người chết đau khổ tột cùng. 4 là ác báo do tánh nếm vị của thiệt thức. Cái tánh nếm vị của con người trong cuộc sống hàng ngày huân tập thói quen, những thức ăn có tánh tàn hại giết chóc, ác đức bất nhân, thì lúc sắp chết, thần thức thấy khắp cõi không gian, bao trùm bằng một thứ lưới sắt nung đỏ. Thần thức người chết từ dưới đất tung lên, bị vướng lưới lộn đầu rơi xuống xa vào địa ngục. Thần thức còn nhận biết có 2 hiện tướng, nuốt vô và mửa ra. Nuốt vô thì cảm nhận nuốt toàn băng giá, lạnh tê tái, lạnh nứt nẻ cả thân thể. Mửa ra thì rừng rực thứ lửa dữ bay ra, và tự đốt cháy thân thể của chính mình. Cái tánh nếm tội lỗi ác hại này tác động hỗn hợp với các tánh thấy, nghe, ngửi, xúc và biết, hóa thành sự xác nhận, sự tự thú. Lại hóa thành binh khí sắc bén, đâm chặt, lòng sắt nung đỏ, nhốt, cung tên bắn vào thân làm cho thần thức người chết đau đớn cùng cực, cầu sống không được, muốn chết cũng không được. 5 là ác báo do tánh cảm xúc của thân thức. Tánh cảm xúc của con người hàng ngày tiếp xúc và huân tập những ác hạnh. Lúc sắp chết, thần thức thấy núi lớn 4 mặt họp lại ép vào mà không có lối thoát. Lại thấy cái thành sắt lớn đầy chó lửa, rắn lửa, cọp, beo, lan sói, sư tử lửa, như chực muốn ăn nuốt. Lại thấy ngục tốt đầu trâu mặt ngựa, tay cầm gươm giáo lùa đẩy thần thức người chết tống vào địa ngục. Ở nơi địa ngục, thần thức chỉ còn thấy 2 hiện tướng, họp và ly. Họp thì thấy núi ép thân thể, xương thịt tan nát. Ly thì thấy giáo gươm đâm chĩa vào mình, thi thể ruột gan banh nát. Tánh xúc ác hại tác động hỗn hợp vào các tánh thấy, nghe, ngửi, nếm và biến, hóa thành người săn đuổi, người bắn giết, người xử tội, hóa thành sảnh đường, tòa án, hóa thành đốt, nung, đập, nhốt, trói buộc, chặt ném, hóa thành té ngã, bay lên, hóa thành nấu luộc, làm cho thần thức đau đớn không sao kể xiết. 6 là ác báo do sự suy nghĩ của ý thức. Ý thức của con người trong cuộc sống huân tập những tư tưởng bất thiện. Lúc sắp chết, thấy cuồng phong tàn bạo, thổi cõi nước tan tành, thần thức người chết bị thổi bay trên không, xoáy lốc theo gió, lại rơi xuống xa vào địa ngục. Bấy giờ thần thức chỉ còn cảm nhận 2 hiện tướng, mê sản và tỉnh biết. Lúc mê sản thì kinh hoàng sợ hãi, chạy cuồng chạy ngông không ngừng nghỉ. Khi tỉnh biết, lại bị đốt cháy liên tục, đau đớn cùng cực, sống không an, chết không được. Ý thức bất thiện này tác động hỗn hợp với các tánh thấy, nghe, ngửi, nếm, xúc, hóa thành phương sở quan thự, đài gương soi, cáo trạng, người chứng, xương giá lạnh, gộp đá to nặng, ngục lửa, tiếng kêu la, gào khóc. Thần thức phải chịu muôn lần sống, muôn lần chết trong một ngày khổ đau vô cùng vô cực. A Nan, Như Lai đã chỉ dạy cho ông 10 tập nhân và 6 quả báo ở địa ngục. Nhân quả ấy là do mê vọng của chúng sanh tạo ra, dựa trên 6 căn 3 nghiệp của con người trong sự tạo ác nghiệp mà thần thức có thể đọa vào 8 ngục vô gián, hoặc 18, hoặc 36, hoặc 108 ngục khác nhau. Chúng sanh tạo nghiệp thì riêng, nhưng tội trạng, tội danh trùng hợp giống nhau, cho nên chịu quả đồng phận như nhau. Cảnh giới đó do vọng tưởng sanh ra nó, chứ không phải bản lai tự có. Trực chỉ, dâm dục, tham lam, giận dữ, ngã mạn, giả dối, lường gạt, oán thù, ác kiến, vu cáo, kiện thưa là những nguyên nhân gây ra vô vàn ác khác. Phật gọi đó là 10 nhân ác. Nó đã thành thói quen trong cuộc sống của con người, không có ý thức phản tỉnh hồi quan, trau dồi đạo đức. Nhân xấu ác thì không thể có quả an vui. Những ác nhân ấy không phải trời xui đất khiến, mà do chính con người, do thân, miệng và ý của con người. Khi con người đánh mất lý trí sáng suốt, con người không còn làm chủ được thân, miệng, ý của mình.
Những ác quả khổ đau cùng cực trong các địa ngục dù khác nhau, nhưng tất cả đều chỉ là những hình ảnh phản chiếu trung thực của nhất tâm, của tam nghiệp, của căn trần thức của con người. Đó là giờ phút tòa án lương tâm của con người hành xử cái chức năng chí công vô tư tuyệt đối của thể tánh tịnh minh vốn có của chính con người. Ngày giờ năm tháng ở địa ngục không thể tính số theo khái niệm nhận thức ở nhân gian. Ai có nằm mộng và có tư duy về hoàn lương mộng có thể hiểu thời gian ở địa ngục tương đối dễ dàng hơn. Giấc mộng khoảng 1 tiếng đồng hồ hơn kém, vậy mà đối với Lư Sinh là cả 80 năm thăng trầm vinh nhục, 80 năm ân oán giang hồ. Bừng tỉnh dậy thì ra mình vẫn là một thư sinh thi trượt, đang mơ màng bên quán trọ với tâm trạng âu sầu thất vọng trên đường trở lại cố hương. Cái khổ lâu dài ở địa ngục của những linh hồn đã tạo nhiều ác nghiệp. Một giờ hấp hối trong phút sắp lâm chung, biết đâu đó chẳng là 80 năm đau khổ, nghiệp cảm, tội hành do hậu quả trong một đời tích lũy. Thứ 7, nói về các dư báo sau khi ra khỏi địa ngục. Này A Nan, những người trái phạm luật nghi, phá Bồ Tát giới, bất tín tam bảo, chống bán Bồ đề, niết bàn Phật, thì vĩnh viễn họ sống trong địa ngục. Còn những người phạm phải những nghiệp phức tạp khác, sau khi chịu khổ quả ở địa ngục mãn rồi, dư báo còn lại, phần nhiều luân hồi đọa vào con đường quỷ. Vì vậy mà quỷ có nhiều loại khác nhau, do tạo nhân bất thiện chẳng đồng nhau. Nặng về tham vật chất, dư báo tham hợp với vật chất thành quái quỷ. Nặng về tham sắc, dư báo tham hợp với gió thành bạc quỷ. Nặng về dối trá, dư báo tham hợp với súc vật thành mi quỷ. Nặng về sân hận, dư báo tham hợp với các loài sâu thành cổ độc quỷ. Nặng về oán thù, dư báo tham hợp với vận suy của kẻ thù thành lệ quỷ. Nặng về ngã mạn, dư báo tham hợp với khí thành ngạ quỷ. Nặng về lừa đảo, lường gạt, dư báo tham hợp với u ẩn thành ác quỷ. Nặng về ác kiến, dư báo tham hợp với tinh hoa thành vọng lượng quỷ. Nặng về vu oan giá họa, dư báo tham hợp với linh hiển thành dịch sử quỷ. Nặng về bè phái ô lộng, dư báo tham hợp với con người thành truyền tống quỷ. A Nan, những thần thức đó do nặng tình và thuần tình cho nên phải đọa lạc vào địa ngục, và dư báo còn lại phải sanh vào đường quỷ. Như vậy, đều do vọng tưởng của tự tâm chuốc lấy, chứ không do ai phạt, ai hành. Nếu có nhân duyên tốt, tỏ ngộ Bồ đề niết bàn tự tánh, thì những thứ ác quả khổ đau đó vốn chẳng có thật. Lại nữa, A Nan, quái quỷ theo vật chất tiêu, báo hết sinh nơi thế gian, phần nhiều thành loài chim kêu. Bạc quỷ theo gió, gió tiêu, báo hết sanh nơi thế gian, phần nhiều thành các loài cửu trưng kỳ dị. Mi quỷ theo xúc tiêu, báo hết sanh nơi thế gian, phần nhiều thành loài chồn cáo. Cổ quỷ theo sâu tiêu, báo hết sanh nơi thế gian, phần nhiều thành loài có độc. Lệ quỷ theo vận suy tiêu, báo hết sanh nơi thế gian, phần nhiều thành dung. Ngạ quỷ theo gió tiêu, báo hết sanh nơi thế gian, phần nhiều thành loài cung cấp thịt ăn. Ác quỷ theo u ẩn tiêu, báo hết sanh nơi thế gian, phần nhiều làm loài cung cấp đồ mặc. Vọng lượng quỷ theo tinh hoa tiêu, báo hết sanh nơi thế gian, phần nhiều thành loài chim mùa. Dịch sử quỷ theo loại linh hiển tiêu, báo hết sanh nơi thế gian, phần nhiều thành loại hưu trưng kỳ dị. Truyền thống quỷ theo người chết, báo hết sanh nơi thế gian, phần nhiều làm các loại quấn quýt bên người. Này A Nan, những loài như thế đều do quả báo của tự tâm hư vọng của họ. Nếu có duyên lành tỏ ngộ Bồ đề niết bàn tự tánh, thì đó chỉ là hình ảnh huyễn mộng vốn chẳng có gì. Này A Nan, những ác quả của bọn Bảo Liên Hương, Lưu Ly, Thiện Tinh Tỳ Kheo,
đều do tự họ gây ra nghiệp nhân tội lỗi. Tội lỗi ấy không phải trên trời cao xuống, không phải dưới đất phát ra, không do người khác làm, mà chính do vọng tưởng của họ gây ra, rồi tự mình phải chịu quả báo. Đối với tâm tánh Bồ Đề, thì đó chỉ là sự kết động vọng tưởng hư huyễn, nào có đáng kể gì. Này A Nan, vấn đề vay trả nợ nần thật là phức tạp. Có lúc làm súc sanh để trả nợ cho người ít phúc đức, hưởng quá phần nợ, phải làm súc sanh trả lại số dư cho người chủ nợ ở kiếp sau. Do vậy, súc có thể trở thành người có thể trở thành súc để đền đáp nợ nần vay trả vay. Trừ khi tu tập pháp Samatha, Tam Ma Bát Đề, Thiền Na, hoặc quay về nương học với Tam Bảo, thì sự luân hồi vay trả không có lúc ngừng quay. Này A Nan, loại chim kêu trả nợ đủ rồi, được sanh trong nhân đạo, nó tham hợp với hạng ngoan cố. Giống cửu trưng trả nợ đủ rồi, được sanh trong nhân đạo, nó tham hợp với hạng quái dị. Loài chồn cáo trả nợ hết rồi, được sanh trong nhân đạo, nó tham hợp với hạng đần độn ngu si. Những loài có độc trả nợ hết rồi, được sanh trong nhân đạo, nó tham hợp với hạng người nham hiểm. Loài dung trả nợ hết rồi, được sanh trong nhân đạo, nó tham hợp với những hạng hèn nhát. Loài cung cấp thịt ăn trả nợ hết rồi, được sanh trong nhân đạo, nó tham hợp với hạng người nhu nhược. Loài cung cấp đồ mặc trả nợ hết rồi, được sanh trong nhân đạo, nó tham hợp với hạng người lao lực. Loài chim mùa trả nợ hết rồi, được sanh trong nhân đạo, nó tham hợp với hạng người có văn hóa. Loài hưu trưng trả nợ hết rồi, được sanh trong nhân đạo, nó tham hợp với hạng người thông minh. Loài quấn quýt theo người, khi trả nợ hết rồi, được sanh trong nhân đạo, nó tham hợp với hạng người hiển đạt. A Nan, những hạng người đó đều do nghiệp bất thiện của họ tạo ra, sanh nhau, giết nhau, ăn nuốt lẫn nhau, rồi vay trả vay mà xoay vần như vậy. Nếu không gặp Như Lai, không nghe chánh pháp của Như Lai, thì ở trong trần lao máy móc xoay vần, không có ngày chấm dứt. Như Lai gọi đó là những chúng sanh đáng thương xót. Thứ 8. 10 thứ tiên do tu dị nhân kết thành dị quả. Này A Nan, có những chúng sanh từ loài người, không nương theo cái nhân chánh giác tu tập, lại đam mê chuyên luyện những dị nhân. Họ hy vọng củng cố hình hài trường sanh bất lão. Vào trong rừng núi vắng vẻ, những chỗ khó có người đến được, họ chuyên luyện dị thuật của mình, và kết quả được thành tiên gồm có 10 thứ khác nhau. Hạng chuyên luyện đồ ăn, tìm các chất bổ dưỡng để ăn, luyện mãi khi đạo ăn thành tựu thì gọi là địa hành tiên. Hạng chuyên luyện dược tính, tìm thuốc trong các thứ cỏ cây luyện hoài, khi đạo thuốc thành tựu thì gọi là phi hành tiên. Hạng chuyên luyện đá, vàng, đơn sa, cửu chuyển, luyện mãi, khi đạo hóa chất thành tựu thì gọi là du hành tiên. Hạng chuyên luyện động tác, luyện hoài khi đạo khí tinh thành tựu thì gọi là không hành tiên. Hạng chuyên luyện nước bọt, luyện mãi khi đạo thanh nhuận thành tựu thì gọi là thiên hành tiên. Hạng chuyên luyện hấp thụ tinh hoa, luyện hoài khi đạo hấp thụ được thành tựu thì gọi là thông hành tiên. Hạng chuyên luyện phù chú, luyện mãi khi đạo thuật pháp được thành tựu thì gọi là đạo hành tiên. Hạng chuyên luyện về nhớ nghĩ, luyện hoài khi đạo nhớ nghĩ được thành tựu thì gọi là chiếu hành tiên. Hạng chuyên luyện về thủy hỏa giao cấu, luyện mãi khi đạo cảm ứng được thành tựu thì gọi là tinh hành tiên. Hạng chuyên luyện về biến hóa, luyện hoài khi đạo biến hóa thành tựu thì gọi là tuyệt hành tiên. A Nan, các hạng tiên đó ở ngay trong loài người mà tu luyện, tuy họ không tu đúng cái nhân chánh giác, nhưng vẫn có được kết quả. Họ có thể sống thọ ngàn muôn tuổi. Họ ẩn thâm sơn cùng đảo, cách biệt người đời. Họ có thú an vui riêng họ. Dù vậy, họ vẫn chưa lóng gạn sạch hết cái nhân luân hồi,
cho nên khi hết phước vẫn trở lại luân hồi. Thứ 9. Trời dục giới. Này A Nan, những người thế gian chưa cầu chánh giác, chưa bỏ được ái ân vợ, nhưng tâm không buông lung trong việc tà dâm, có chút ít định tâm, sanh ra sáng suốt, sau khi chết sanh vào một cõi ở gần với mặt trời mặt trăng, gọi đó là trời tứ thiên vương. Hạng người đối với vợ dâm ái ít ỏi, nhưng trong lúc tĩnh tâm chưa hưởng trọn vẹn sự khinh an, sau khi chết vượt ánh sáng trời trăng ở trên cõi nhân gian, gọi đó là trời đao lợi. Có người gặp cảnh dục lạc tạm theo, nhưng trong lúc thôi không nghĩ tới, ở trong nhân gian động ít tĩnh nhiều, sau khi chết sáng rỡ và ở yên một cõi trong hư không, mặt trời mặt trăng không soi đến cõi này. Người cõi trời này tự có ánh sáng, gọi đó là trời tu diệm ma. Hạng người lúc nào cũng tỉnh, nhưng khi có những điều cảm xúc đến chưa chống lại được, sau khi chết họ sanh lên cõi tinh vi, không tiếp với cảnh nhân thiên cõi dưới, tam tai hoại kiếp, không hủy hoại đến cõi này. Đây gọi là trời đâu xuất đà. Hạng người không có tâm dâm dục, chỉ vì đáp ứng với người khác mà làm, trong lúc hành lạc, cảm thấy vô vị như ăn sáp. Người này sau khi chết vượt lên và sanh vào cõi biến hóa, gọi đó là trời lạc biến hóa. Hạng người không có tâm thế gian, chỉ hòa đồng với thế gian làm việc ngũ dục, trong lúc làm việc vẫn là siêu thoát. Sau khi chết họ vượt lên cảnh biến hóa và không biến hóa, gọi đó là trời tha hóa tự tại. A Nan, 6 cõi trời đó hình thức tuy ít động, nhưng tâm không còn vướng mắc nhiều, vì vậy gọi đó là cõi trời dục. Chương thứ 9. Thứ nhất, trời sắc giới. A Nan, người nào giữ được thân không làm việc dâm dục và không nhớ nghĩ, lòng ái nhiễm không sanh, thì đã vượt ra cõi dục làm bạn bè với hàng phạm hạnh, gọi đó là trời phạm chúng. Người đã trừ được tập quán ngũ dục, tâm ly dục hiện tiền, vui vẻ thuận theo các luật nghi, có thể thực hành phạm đức, gọi đó là trời phạm phụ. Thân tâm thanh tịnh, uy nghi không thiếu, giới cấm trong sạch, có trí sáng suốt, thống lãnh phạm chúng, làm đại phạm vương, gọi đó là trời đại phạm. Này A Nan, 3 hạng người trời đó khổ não không bức bách được, tuy không phải chân chánh tu phép tam ma đề của đạo Phật, nhưng tâm có thanh tịnh, những đam mê sai phạm của dục giới không lay động được họ, gọi đó là hàng trời sơ thiền. A Nan, các hàng phạm thiên khi thống lãnh phạm chúng, lại tu tập phạm hạnh được viên mãn, làm cho tâm yên lặng không động. Do sự yên lặng thân tâm được sáng suốt, gọi đó là trời thiểu quang. Hào quang sáng suốt thêm nhiều, chói sáng vô lượng cõi, làm cho các thế giới đó ánh hiện trong suốt như ngọc lưu ly. Hạng người như thế gọi là trời vô lượng quang. Duy trì hào quang tồn tại vĩnh viễn, biến thành phương tiện giáo hóa cho chư thiên, và ứng dụng vô cùng. Hạng người như thế gọi là trời Quan Âm. A Nan, 3 hạng người trời, các thứ lo buồn không bức bách được. Tuy chưa phải chân chánh tu pháp tam ma đề của đạo Phật, nhưng thân tâm có thanh tịnh, những sai lầm thô động đã dẹp xuống được. Hạng người như thế gọi là hàng trời nhị thiền. Này A Nan, trời nhị thiền phát huy vận dụng hào quang trong việc giáo hóa, làm tỏ rõ lẽ nhiệm màu, tăng trưởng hạnh tinh tiến, thể nhập với cái vui yên tĩnh, gọi đó là trời thiểu tịnh. Cảnh thanh tịnh hiện tiền bao la không bờ mé, thân tâm kinh an, vui trong cái vui yên tĩnh, gọi đó là trời vô lượng tịnh. Thế giới và thân tâm hoàn toàn thanh tịnh, cảnh giới thù thắng hiện tiền, vui trong cái vui hoàn toàn vắng lặng, gọi đó là trời biến tịnh. A Nan, 3 hạng người đó đầy đủ công hạnh tùy thuận, thân tâm yên tĩnh, được cái vui vô lượng, tuy không phải chân chánh tu pháp tam ma đề của đạo Phật, nhưng thân tâm yên ổn, sống trong hoan hỷ, gọi đó là hàng trời tam thiền. Lại nữa, A Nan, từ trời tam thiền đã hóa giải được những bức bách của thân tâm,
hạn chế được nhiều nguyên nhân khổ. Họ thường quán xét cái vui vẫn là vô thường tạm bợ, vì vậy họ phóng xả cả hai tâm vui khổ thô trọng. Phúc đức thanh tịnh được sanh ra, gọi đó là trời phúc sanh. Hạng người tâm phóng xả khá tròn đầy, sự hiểu biết cao xa thanh tịnh không gì trở ngại, họ có thể tùy thuận chân lý nhiệm màu. Hạng người đó gọi là trời phúc ái. A Nan, ông hãy chín chắn mà nhớ ghi, sau khi thành tựu quả phúc ở cõi trời phúc ái, từ đó có hai con đường tẻ. Một là dùng cái tâm sáng suốt thanh tịnh vô lượng tiếp tục tu chứng, an trụ nơi phúc đức viên mãn sáng suốt, thì gọi đó là trời quảng quả. Hai là dùng cái tâm yếm thế chán cả khổ vui, nghiền ngẫm ôm ấp cái tâm phóng xả không ngừng, thân tâm diệt tận dứt bặt ý nghĩ, chận đứng tu duy trải 500 kiếp thọ mạng. Hạng người này lấy sanh diệt làm nhân tu, cho nên không thể phát minh chân tánh bất sanh bất diệt. Vì vậy, nửa kiếp đầu họ quán diệt, nửa kiếp sau không còn sức khống chế, họ trở lại sinh hoạt với ý thức tư duy. Người như thế gọi là người vô tưởng. A Nan, bốn hạng người trời đó, những thứ khổ vui của thế gian không lay động được, dù đó chưa phải là chỗ bất động chân thật của đạo Phật, nhưng họ vẫn có được cái sở đắc ở nội tâm thanh tịnh. Hạng người như thế gọi là trời tứ thiền. A Nan, ngoài ra còn có 5 hạng trời khác gọi là 5 bậc bất hoàn. Ngũ bất hoàn thiên cũng gọi là ngũ tịnh cư thiên. 5 bậc này đã dứt hết tập khí chính phẩm tư hoạt ở cõi dục rồi, khổ vui thô trọng không còn, cảnh giới biệt lập, an trú nơi tâm phóng xả, gọi đó là trời vô phiền. Phóng xả đến độ tự tại, không còn ý niệm năng xả, sở xả, người như vậy gọi là trời vô nhiệt. Thấy bằng cái thấy thanh tịnh, nhận thấy thế giới mười phương đứng lặng, không còn những cấu nhiễm trầm trọng trước trần cảnh, hạng này gọi là trời thiện kiến. Sự biết thấy thanh tịnh hiển hiện, hiện tiền, và thường sử dụng cái tri kiến đó không còn ngăn ngại, người như thế gọi là trời thiện hiện. Quán sát cùng tận các cực vi, thấu triệt rốt ráo tánh của sắc pháp, tri kiến rộng sâu không bờ mé, hạng người như thế gọi là trời sắc cứu cánh. A Nan, những bậc trời bất hoàn đó, chỉ riêng có 4 vị thiên vương của cõi tứ thiền, có kính nghe nhưng không thấy biết. Cũng như hiện thời các thánh đạo tràng ở nơi rừng sâu, đồng rộng trên thế gian là những nơi trú trì của các vị A-la-hán, nhưng con người thô thiển thế gian không thể nào thấy được. A Nan, 18 loại trời đó, tâm thường ở trong định, không bám víu trần cảnh, song chưa hết cái lụy của hình hài, từ đấy trở về gọi là cõi trời sắc. Thứ hai, trời vô sắc giới. Lại nữa, A Nan, ở đỉnh cao của cõi sắc có 2 con đường tẻ. Một là hạng người dựa trên tâm phóng xả mà phát minh được trí tuệ. Trí tuệ sáng suốt nhận thức được chân lý, kiến tư hoặc bị triệt tiêu, thì được xuất ly trần thế thành A-la-hán, lần đến Bồ Tát Thừa. Hạng người như thế gọi là hồi tâm đại A-la-hán. Hai là dựa trên tâm phóng xả, thành tựu được cái đạo phóng xả, đâm ra nhàm chán cái thân, cho rằng thân là một thứ ngăn ngại, và dụng công diệt tưởng, triệt tiêu cái ngăn ngại ấy vào hư không vô biên. Hạng người như thế là trời không xứ. Các thứ chất ngại không còn bị vướng mắc, nhưng chưa diệt được cái vô ngại. Họ còn bảo lưu A lại gia thức, và một vi tế thức mạt na. Hạng người như thế gọi đó là trời thức xứ. Ý niệm sắc không đã diệt, cái niệm diệt cũng xả ly, chỉ còn ý niệm vắng lặng không còn gì nữa. Hạng người như thế gọi đó là trời vô sở hữu. Tức tánh vốn bất động, lại dùng ý niệm diệt mà diệt đến cùng. Cái không thể diệt hết, phát minh nhận cho là hết. Vì vậy hình như hết mà không phải hết, giống như còn mà chẳng phải còn. Hạng người như thế gọi đó là trời phi tưởng phi phi tưởng xứ.
Hạng phi tưởng phi tưởng xứ này, ý muốn xét thấu cái không, nhưng không cùng tột được lý không. Nếu dựa theo pháp tư duy của trời bất hoàn để nhận thức lý không, hạng người như thế gọi là bất hồi tâm đại A-la-hán. Hạng khác, dựa trên tâm niệm yếm thế, phát huy cái vô tưởng của trời vô tưởng và bọn ngoại đạo để nghiền ngẫm nhận xét lý không, đè nén tri thức hướng đến chỗ ngoan không mà không biết trở về. Đó là hạng si mê lầm lạc, không nghe học chánh pháp, rốt cuộc sẽ sa vào trong luân hồi lục đạo, khổ não u bi, không có ngày chấm dứt. A Nan, các cõi trời đó vốn là những người phàm phu có tạo thiện nhân, cho nên họ tưởng sự báo đáp bằng thiện quả như vậy. Đến khi sự báo đáp thiện quả ấy hết rồi, thì có thể trở lại luân hồi theo dòng nhân quả mới. A Nan, các cõi trời tứ không, nhân tâm vắng lặng, định tĩnh hiện tiền, không còn dính mắc với sắc pháp, gọi đó là trời vô sắc giới. Tất cả người trời không hiểu được cái diệu giác minh tâm, vì chứa nhóm cái vọng mà vọng sanh ra ba cõi, mà trong đó vọng có 7 loại chúng sanh. Chúng tử loài nào thì vọng kết hình hài tùy loại thọ báo. Thứ ba, 4 loài Atula. A Nan, trong ba cõi dục, sắc và vô sắc đó còn có 4 loại Atula. Có thể từ loại quỷ sanh. Loại Atula này sanh ra từ loài quỷ, do có tâm bảo hộ chánh pháp của Phật mà có được thần thông, du hành tự tại trong hư không. Loài này sanh từ trứng, thuộc Atula trong loài quỷ. Có thể từ loài trời sanh, hạng người trời kém đức phải sa đọa vào cảnh giới ở gần mặt trời mặt trăng. Loại Atula này sanh từ thai, thuộc loại Atula trong loài người. Có thể từ biến hóa sanh, loại Atula này có sức mạnh đến chỗ không còn biết sợ ai. Nó có thể tranh quyền với Phạm Thiên Đế Thích và Tứ Thiên Vương, kể cả chiến đấu nhằm đạt mục đích cho mình. Loại Atula này do biến hóa mà sanh, thuộc Atula trong loài trời. Có thể từ thấp khí sanh, loại Atula này thấp kém, sanh trong lòng biển lớn, lặn trong vực sâu, ban ngày có thể dạo đi trên hư không, đêm thì ngủ dưới nước. Giống Atula này do thấp khí sanh, thuộc Atula trong loài súc sanh. Thứ tư, tu hành chỉ là một phương tiện để diệt vọng quy chân. Này A Nan, xét cho cùng 7 loại địa ngục, quỷ, súc sinh, người, tiên, Atula, trời, đều là những hiện tướng hữu vi chìm đắm trong tối tâm vô an bất ổn. Tất cả chỉ là hư vọng thụ sanh, hư vọng theo nghiệp, hư vọng thọ khổ. Ở trong tâm tánh màu nhiệm, thanh tịnh sáng suốt tròn đầy của con người, tìm mối manh gốc rễ của những khổ đau hư vọng đó, thì không có sao được. Nó chuyển sanh, huyễn diệt như hoa đốm trong hư không, nó chẳng dính dáng gì với thể tánh tịnh minh vốn có của con người. A Nan, những chúng sanh đó do không nhận được tâm tánh bản lai của mình thanh tịnh, chỉ vì vọng mà tạo ra bất thiện nghiệp, sát đạo dâm. Hạng tốt hơn thì ngược lại, bất sát bất đạo bất dâm. Có sát đạo dâm thì là quỷ, không sát đạo dâm gọi là trời. Có không thay nhau vọng, hiện tướng luân hồi tương tục. Nếu khéo tu tập Samatha, Tama Bát Đề và Thiền Na, thì tâm thánh nhiệm màu vắng lặng tròn sáng tự bản dĩ lai. Lúc đó tìm cái bất sát bất đạo bất dâm, hãy còn không có, thì sát đạo dâm không có môi trường sanh khởi. A Nan, nếu không đoạn trừ được 3 nghiệp không lành của thân khẩu ý, thì mỗi chúng sanh đều có phần tội riêng mình. Từ những cái riêng tương tự hợp thành cái đồng phận chung tương tự, cho nên cảnh địa ngục khổ đau không phải là không có chỗ nhất định. Tất cả đều là do vọng kiến của tự mình sanh ra, mà vọng thì không chân, không thể truy nguyên nguồn gốc được. Người học đạo muốn được Bồ Đề Niết Bàn, điều cốt yếu là phải diệt trừ lậu hoặc, kiến thư hoặc, trần sa hoặc, vô minh hoặc chưa hết. Dù có được thần thông thì đó cũng là những công dụng hữu vi của thế gian.
tập khí mê lầm chưa hết, thì rốt cuộc cũng lạc vào đường ma. Dù có ý trừ vọng, nhưng càng chồng chất, vọng nhiều thêm. Như Lai gọi đó là hạng người đáng thương xót. Trực chỉ: thấy có tam giới và luân hồi trong lục thú chỉ vì một chữ vọng mà ra. Tự tánh bồ đề của con người vốn không có vọng. Cảnh giới địa ngục cũng có thể nói là có nơi chốn, có hình phạt, có đau khổ rõ ràng. Nhưng rồi cũng có thể nói là không có. Địa ngục có là nói với những người tạo những vòng nghiệp qua thân miệng ý của mình. Cảnh giới trời thì ít có người khái niệm và hình dung được chính xác ở đâu. Theo khái niệm phổ biến của đa số người, hiểu một cách giản dị, thì trời cách cõi đất ta ở vừa cao và vừa xa, xa lắm. Đối với người có nhiều hiểu biết thì người ta có thể chấp nhận, có thể xa. Nhưng cao thì khuyên nên xét lại. Cảnh giới người trời có thể ở xa cảnh giới của ta, xa 100 năm, 1000 năm, hoặc hiện thời người ta cũng có thể nói đến 6 tỷ năm ánh sáng. Dải ngân hà được các nhà thiên văn học phát hiện mới nhất của thời đại, cách cảnh giới loài người trên quả địa cầu là 6 tỷ năm ánh sáng. So với dải ngân hà trên dưới 3 tỷ ngôi sao đã được phát hiện từ trước, vừa dài vừa rộng lớn gấp 6 lần. Đó là tri kiến, là chuyện của các nhà khoa học, thiên văn học, chớ chưa phải của nhà Phật học. Nhà Phật học không dùng đơn vị tốc độ ánh sáng, ước độ rộng xa, mà dùng cái từ hằng hà sa số bất khả thuyết vô lượng vô biên a tăng kỳ thế giới. Thế giới ở trong cái không gian vô tận, thời gian vô cùng, nhà Phật học nói vậy đó. Thế giới nhiều như vậy, chẳng lẽ chỉ dành riêng cho 28 cảnh giới của người trời ở thôi sao? Phí phạm. Tất nhiên, các loài người trời có quyền sinh sống. Hàng Thanh Văn, Duyên Giác, Bồ Tát, Phật có quyền sinh sống, có quyền hoạt động theo nghiệp vụ của mình. Ngoài ra, các loại chúng sanh khác cũng tùy nghiệp, tùy nguyện của mình, đều có quyền khai thác đất đai lập nghiệp để sinh sống. Vì vậy, cho nên nói trời ở xa, Hàng Thanh Văn, Duyên Giác ở xa, Bồ Tát, Phật vẫn có thể ở xa quả đất của con người, thì không phải là chuyện không có lý. Chẳng lẽ những thiên thể, những hành tinh, định tinh, nhiều bất khả thuyết như vậy mà bỏ hoang hết cả hay sao? Chẳng lẽ chỉ có quả địa cầu bé tí này sanh sống được thôi sao? Cho nên, đối với nhà Phật học, với cái hiểu biết cho rằng trời ở xa các bậc A-la-hán, Bồ Tát, Phật, ở xa là sự hiểu biết đúng, sự hiểu biết phổ biến của nhiều người đệ tử bình dân, chưa nếm được tí cái hương vị giải thoát giác ngộ của đạo Phật. Cái khó hiểu của đạo Phật, và cũng là cái kết quả lớn lao của người đệ tử Phật chân chính, là phải xác định bằng trí tuệ, bằng sự thực chứng của bản thân, rằng chính ta là con người và cũng là trời, vừa là Thanh Văn, La Hán, vừa là Duyên Giác, vừa là Bồ Tát, và cũng có thể vừa là Phật. Rồi cũng chính ta, vừa là người, vừa là súc sinh, vừa là ngạ quỷ, vừa ở địa ngục nữa. Tất cả là ta, tất cả tùy thuộc nơi ta, và tất cả của chính ta. Hiểu như vậy là cái hiểu của nhà Phật học. Nhà Phật học là nhà Phật học có thực chứng, nhà Phật học có tư duy sâu, trí tuệ đạt đến ba la mật rồi vậy. Thứ năm, trên bước đường tu phải cảnh giác các hiện tượng quấy nhiễu của ma. Bấy giờ Đức Thế Tôn bảo đại chúng và ông A Nan rằng: các ông là Thanh Văn, Duyên Giác, đã hồi tâm hướng thượng về vô thượng diệu giác Bồ đề. Như Lai đã chỉ dạy các ông pháp tu chân chánh, nhưng các ông còn chưa biết hết những ma sự phức tạp trong lúc tu chỉ quán và thiền na. Nếu cảnh ma hiện ra mà không biết thì chẳng những tu tập không đúng mà còn rơi vào tà kiến. Khi đã rơi vào tà kiến thì sẽ bị ngũ ấm ma, thiên ma hoặc quỷ thần, lị mị vọng lượng khuấy nhiễu mà không biết lầm cho là hiện tượng chứng đắc của mình. Thế thì chẳng khác nhận giặc làm con, tai hại không lường trước được. Bọn vô văn tỳ khưu đắc định tứ thiền, nói là chứng thánh,
đến khi phước báo chư thiên hết, suy tướng hiện ra, rốt cuộc vẫn thọ luân hồi, vẫn sa vào địa ngục. Giờ đây, các ông hãy chín chắn lắng nghe và khéo suy nghĩ, Như Lai sẽ vì các ông mà nói. Này A Nan, 12 loại chúng sinh trong thế gian hữu lậu, tâm thể vốn tròn đầy, giác ngộ sáng suốt nhiệm màu, cùng với chư Phật trong 10 phương không hai không khác. Chỉ vì vọng tưởng mà các ông mê chân lý, thành có sự lỗi lầm, si ái phát sanh. Trong lúc các ông tu thiền định, thể nhập Tam Ma Đề, tâm được thông suốt, hợp với các vị La Hán, Bồ Tát và chư Phật trong 10 phương, làm cho tất cả ma vương, quỷ thần, thiên ma đều thấy chỗ ở của mình vô cớ chuyển rung như sách đổ vỡ. Vì vậy các thiên ma, quỷ thần, lỵ mị, vọng lượng, yêu quái, ác tinh đến mà quấy nhiễu. Các bọn ma tuy có giận dữ, nhưng chúng chỉ là một bọn trần lao. Tâm các ông trong dịu giác tịnh minh, thì sự quấy phá đó như gió thổi ánh sáng, như dao chém nước, như đánh hư không, không hại được người tu chánh pháp. Khi nào chúng khuấy phá được là do người chủ ngủ ấm nội tâm sai lầm, thì khách ma bên ngoài mới nhiễu hại được. Ví như binh phù tướng Ấn bị cướp bãi, tước lộc hết rồi, thì hiệu lệnh của vị tể tướng chẳng ai nể sợ nữa. Thứ 6. Những hiện tướng thuộc phạm vi sắc ấm. Phật bảo, này A Nan, trong lúc người tu hành tĩnh tọa chỉ thức vọng niệm lắng thì tâm ly niệm được sáng ra. Lúc bấy giờ động tĩnh không tương can, sự nhớ quên dường như một. Đó là lúc sắp đi sâu vào chánh quán, trạng thái yên tĩnh của tâm, làm cho hành giả giống như người mắc tỏ trong chỗ tối tăm. Trí hiểu biết được tịch tỉnh, nhưng tâm chưa phát ra sáng suốt. Đó là hiện tượng thuộc phạm vi sắc ấm. Chừng nào trước mắt sáng tỏ 10 phương, rỗng rang không còn tối tăm nữa, đó là kết quả bước đầu, thiền giả loại hết sắc ấm và vượt qua kiếp trượt. Này A Nan, trong lúc tư duy chân lý, tìm xét lẽ nhiệm màu, thân tâm như thể tách rời ra không gì ngăn ngại. Đó là hiện tướng trong sáng của tự tánh tràn ra, là công dụng kết quả của thiền giả tự nhiên. Thiền giả phải cảnh giác tự tâm, đừng cho đó là sự chứng đắc, càng không nên tự mãn rằng mình được quả thánh hiền. Nếu không chấp, thì đó cũng là cảnh giới tốt. Bằng tự mãn tự cao cho rằng mình chứng đắc quả vị thánh hiền, thì tự mình lầm lạc rơi vào tà kiến. Này A Nan, trong phạm vi sắc ấm, thiền giả còn phải đề cao cảnh giác với những hiện tượng như sau. Khi thiền giả tu tập Samatha, Tam Ma Bát Đề, tâm đứng lặng và sáng suốt, bấy giờ chợt thấy 10 phương đại địa hóa thành vàng ròng. Tất cả mọi vật hóa thành Như Lai Phật. Lại thấy Phật Tỳ Lô Giá Na ngồi trên đại thiên quang, có hàng ngàn đức Phật vây quanh. Trăm ức cõi nước cùng vô số hoa sen đồng thời hiện ra trang nghiêm đẹp đẽ. Cũng do dụng công tư duy thâm hậu, đè nén vọng tâm thái quá, bỗng nhiên thấy 10 phương hư không thành sắc thất bảo trang nghiêm. Sự vật không ngần ngại nhau, ánh hiện đủ sắc màu, xanh vàng đỏ trắng mỗi hiện ra. Có lúc tâm đứng lặng, trí sáng phát sanh. Vào giữa đêm đen lại thấy mọi vật tỏ rõ như ban ngày, và mọi vật vẫn y nhiên không chút gì thay đổi. Đó là công dụng của tâm đứng lặng phát sanh. Thiền giả không được vui mừng và cũng không chấp mắt. Có lúc gán ép cái tâm đưa vào hội nhập với hư không. Tứ chi thân thể bỗng dưng như cây như cỏ, lửa đốt không nóng, dao cắt không đau. Thậm chí có lúc lửa đốt không cháy, cắt thịt như chẻ cây. Đó là hiện tượng trần tiêu, tứ đại tán. Thiền giả không được vui mừng và không chấp chặt. Lại cũng do công dụng tập trung tư tưởng quán chiếu chân tánh, dồn ép thái quá, bỗng nhiên thấy 10 phương sông núi, đại tòng lâm đều thành cõi Phật, đầy dãy thất bảo chiếu sáng khắp cùng. Lại chư Phật Như Lai đông như số cát sông Hằng đầy khắp cõi hư không, ngự trong lâu đài hoa lệ. Dưới thấy địa ngục, trên có thiên cung thông đồng không ngăn ngại. Đó là những tư tưởng ưa thích và chán ghét,
chứa nhóm lâu đời bị dồn ép bộc lộ hóa thành ra thế. Thiền giả phải biết, không sanh tâm vui mừng, dụng ý bảo thủ chấp nê. Lại cũng do tư duy sâu sắc dồn nén cái tâm, bỗng dưng giữa đêm đen thấy rõ chợ búa làng mạc, bà con quyến thuộc phương xa tụ họp, hoặc nghe tiếng nói từ hư không vọng đến. Đó cũng là hiện tượng dồn ép tâm thái quá mà ra. Thiền giả không được vui mừng, cũng đừng cho là điều chứng thánh. Cũng do sức tư duy nghiên cứu dồn nén căng thẳng về mặt lý trí, bỗng thấy vị thiện tri thức hiện đến thân hình và dáng vẻ có thể đổi thay, hoặc như trẻ hoặc như già, lúc quắc thước phương phi, lúc như trầm ngâm tư lự. Có lúc lại biết thuyết pháp dạy đời, làm cho nhiều người nghe và lầm tưởng là người chứng đắc thánh quả. Thực chất, đó là do tâm tà bị loài ly mị thiên ma ám hợp, không phải chánh nhân của trí tuệ và giải thoát. A Nan, Phật dạy tiếp, 10 thứ cảnh giới như thế có thể hiện ra trong lúc thiền giả tu tập Samatha Tamma Bát Đề. Tất cả đều do sắc ấm và công dụng dồn nén vọng tâm mà sanh ra như vậy. Những người có chủng tánh ngoại đạo, chủng tánh phàm phu, không được học chánh pháp của Như Lai, trong lúc lập chí và gắng sức tu hành lại gặp những cảnh như vậy, họ sanh tâm vui mừng cho là đắc đạo, là chứng thánh quả. Rồi họ tiếp tục khư khư bảo thủ, tự kiềm hãm thần thức mình trong những cảnh ấy, hy vọng hưởng lấy y cái thiền vị do mình tu tập thành tựu. A Nan, 10 cảnh giới đó vẫn là kết quả do công dụng của thiền na. Thiền giả biết, không chấp thủ, không tự mãn ở đó, thì đó vẫn là cảnh giới tốt, không có hại gì. Nhưng nếu sanh tâm chấp thủ, tự mãn, cho đó là kết quả cứu cánh mà mình đã đạt đến, lại tự phong thánh, phong thần, thì mắc phải tội đại vọng ngữ. Rốt cuộc rồi, vẫn không ra khỏi luân hồi, mà lại phải đọa vào ngục vô gián. Sau khi Như Lai diệt độ, các ông nương theo lời dạy này truyền bá lại cho đời sau, đừng để thiên ma ly mị vọng lượng được dịp khuấy phá người tu. Đó là cách giữ gìn chánh pháp, che chở cho những chúng sanh phát tâm tu hành cầu vô thượng đạo. Thứ 7. Những hiện tướng thuộc phạm vi thọ ấm. Phật bảo, A Nan, thiền giả tu phép Samatha Tamma Bát Đề hết sự trở ngại về sắc ấm rồi, chợt thấy tâm Phật hiện vào tâm mình và tâm Phật như bóng hiện trong gương. Sự giải thoát và trí tuệ dường như có được, nhưng cụ thể thì chưa được phát huy công dụng, giống như tâm trạng người bị mọc đè, tay chân yên nguyên, thấy nghe không sai, nhưng tâm bị khách tà, thành ra không cử động được. Đó là trạng thái của thiền giả còn lệ thuộc trong phạm vi thọ ấm. Khi mọc hết đè, thì thân tâm không hoàn toàn lệ thuộc nữa, người đó sẽ thấy biết mặt mình và ở đi tự tại. Tự tâm nhận biết Phật tâm không ngoài tự tâm, cho nên Phật tâm không phải như bóng hiện trong gương. Hiểu rõ như thế, thì thiền giả mới hết sự trở ngại của thọ ấm, đồng thời đã vượt qua kiến trược. A Nan, trong lúc tu Samatha Tamma Bát Đề, tâm rất sáng suốt, và cũng do sự đè nén vọng tâm thái quá, bỗng nhiên phát sanh lòng thương vô hạn, thương tất cả mọi người, mọi loài, cho đến mũi mòng kiến mối, xem như con đỏ của mình. Có lúc còn khóc than thảm thiết, nước mắt nước mũi tuôn trào khi nhìn thấy các loại côn trùng ăn nuốt cấu xé lẫn nhau. Đó có thể được coi là bình thường, do dụng công đè nén quá độ. Biết thì không có lỗi gì. Giác tỉnh không mê thì tự nó tiêu hết. Nếu không biết, lầm tưởng là mình chứng đắc, thì bị giống ma sầu bi xâm nhập tâm can. Thấy người thì đau xót, thương khóc, muốn đem bi tâm ban bủa khắp trần gian. Đó là hiện tượng lầm lạc, mất chánh thọ, sẽ bị chìm đắm trong luân hồi. Lại nữa, A Nan, thiền giả hết sức sắc ấm, bây giờ thọ ấm tỏ rõ, những cảnh tốt đẹp hiện ra trước mắt. Vì cảm thích quá độ, bỗng ở trong đó sanh lòng dũng mãnh vô hạn, ý chí bằng chư Phật,
Họ cho rằng tam A Tăng Kỳ trong một niệm có thể vượt qua. Đó là công dụng lấn lướt quá mức mà sanh ra như thế. Biết thì không có lỗi, không chấp thủ thì lần lần tự nó tiêu mất. Chấp thủ cho là chứng đắc thì giống ma ngông cuồng xâm nhập tâm can, gặp ai khoe nấy, ngã mạn cống cao, trên không còn thấy có Phật, dưới chẳng thấy có người. Thế là lầm lạc sai mất chánh thọ, sẽ bị chìm đắm trong luân hồi. Lại có thiền giả tu tập thiền định, thọ ấm được tỏ rõ, tiến lên không có chỗ chứng mới, lui về mất sở đắc cũ, trí lực suy kém, lơ lửng trong chỗ lững lơ, không có gì để nương tựa, bỗng dưng tâm sanh khô khát. Lúc nào cũng thầm nhớ, không nguôi, rồi cho như thế là cái đức tinh tấn. Đó là trạng thái không trí tuệ của những kẻ tu hành lầm lạc. Biết thì hành giả không có lỗi gì, nếu đam mê chấp thủ thì có giống ma nhớ, ám nhập vào tâm can, ngày đêm như nắm cái tâm treo vào một chỗ, khoắt khoải nhớ nhung. Hạng tu hành như thế sai mất chánh thọ, sẽ chìm đắm trong biển luân hồi. Có hạng thiền giả tu tập thiền định, sắc ấm hết, thọ ấm tỏ rõ, sức tuệ quá nhiều, sức định thì ít, trí tuệ quá mạnh mẽ và sắc bén, bằng lòng với thắng tánh đó, rồi tự ngờ mình là Phật Lô Xá Na. Đó là kết quả của sự dụng tâm mà quên suy xét, nên đam mê tri kiến của mình. Biết thì hành giả chẳng có lỗi gì. Nếu nhận đó là điều chứng thánh quả, thì bị giống ma hạ liệt tri túc, ám nhập tâm can. Hễ thấy người thì tự xưng mình được vô thượng đệ nhất nghĩa đế. Hạng người như thế, sai mất chánh thọ, sẽ bị chìm đắm trong luân hồi lục đạo. Lại có thiền giả chuyên tâm thiền định, sắc ấm tiêu rồi, thọ ấm tỏ rõ, chỗ chứng mới chưa được, tâm đắc cũ đã mất, tâm bỗng sanh lòng lo buồn vô hạn. Tự thấy mình như ngồi giường sắt, như uống nước đồng sôi, chán nản không muốn sống, mong cầu người khác giết mình để được giải thoát. Đó là hiện tượng của sự tu hành sai lạc chánh pháp. Hành giả biết thì không có lỗi gì. Nếu đam mê cho là chứng thánh, thì có giống ma ưu phiền ám nhập tâm can, tay cầm dao mát tự cắt thịt mình, thích được bỏ mạng. Đó là hiện tượng tu thiền lầm lạc, sai mất chánh thọ, sẽ bị chìm đắm trong biển luân hồi. Lại có trường hợp, hành giả định tâm chuyên chú trong sáng, chẳng có việc gì. Bỗng dưng, cái mừng vô hạn sanh ra không sao ngăn được. Đó là hiện tượng kinh an đến với thiền gia. Nhưng vì thiếu trí tuệ không đủ sức tự chế tâm mình. Nếu biết thì hành giả chẳng có lỗi gì. Còn ham mê cho là chứng thánh, thì có giống ma thích vui mừng ám nhập vào tâm can. Hễ thấy người thì cười, đi ra ngoài đường tự ca tự hát, tự múa, và nói mình được vô ngại tự tại giải thoát. Đó là biểu hiện của sự tu hành lầm lạc, sai mất chánh thọ, sẽ bị chìm đắm trong biển luân hồi sanh tử u bi. Lại có trường hợp, thiền giả đi sâu trong thiền định, bỗng nhiên lòng đại ngã mạn phát ra. Từ đó thường biểu lộ các thứ mạng, mạng quá mạng, ti liệt mạng, tăng thượng mạng. Người này xem thường cả hàng thanh văn, duyên giác, bất kính cả chư Phật. Nguyên do là thắng giải quá cao mà không đủ trí tuệ để kiềm chế. Hành giả biết thì không có lỗi gì. Nếu mê chấp cho là chứng thánh, thì bị giống ma đại ngã mạn ám nhập vào tâm can, không tin tam bảo, phá hỏng kinh tượng. Đó là hiện tượng lầm lạc, sai mất chánh thọ, sẽ bị chìm đắm trong luân hồi. Lại có trường hợp định tâm sáng suốt, tỏ ngộ từng phần chân lý, được sức tùy thuận, tâm bỗng sinh ra trạng thái kinh an vô lượng, rồi cho rằng mình chứng thánh. Đó là nhân có trí tuệ mà có sự khinh an. Hành giả không chấp thì không có lỗi, nếu mê chấp sẽ có giống ma khinh thanh ám nhập tâm can. Sanh lòng tự mãn, không cầu tiến lên nữa, sai mất chánh thọ sẽ bị chìm đắm. Lại có trường hợp tâm trụ thiền định, tâm tỏ ngộ được tánh trong sáng và rỗng rang của vạn pháp. Bấy giờ vô cớ bỗng dưng quay lại hướng về tánh đoạn diệt. Bác không nhân quả, chủ trương ngoan không,
chấp thủ lý không cho rằng vạn pháp đoạn diệt. Hạnh giả biết thì không có lỗi gì, mê chỉ có giống ma ngoan không vào trong tim gan, chê bai người tu hành giữ giới, phá các luật nghi, thích ở nhà cư sĩ, uống ăn thô tạp, làm hạnh bất chánh. Thậm chí ăn đồ ăn bất tịnh vì cho rằng tất cả đều không. Đó là hiện tượng lầm lạc, sai mất chánh thọ sẽ bị chìm đắm. Lại có trường hợp, thiền giả chú tâm trong định, nghiền ngẫm về tánh trong sáng rỗng rang, ghi sâu vào tâm thức. Bỗng nhiên, tâm sanh lòng yêu vô hạn, yêu quá phát điên, làm chuyện tham dục. Đó là hiện tượng sắp được định sâu, nhưng không có tuệ để tự chế nên sa vào ngũ dục. Hành giả tỉnh biết thì không có lỗi gì, nếu mê chấp thì có giống ma ngũ dục ám hộp vào tâm can, rồi cho sự dâm dục là bồ đề. Lại dạy các đệ tử bình đẳng làm việc dâm dục, gọi những người hành dâm là những người nối dòng pháp tử. Khi ma chán chường rời bỏ thân thể, không còn uy đức thì thầy trò sa vào lưới pháp luật của quốc gia xã hội. Đó là hiện tượng sai lầm, rời xa chánh thọ sẽ bị chìm đắm luân hồi. A Nan, 10 thứ cảnh hiện ra trong khi thiền định như vậy, đều do thọ ấm và công dụng tác động giao xen mà hiện ra như thế. Chúng sanh tham mê hiện tượng lạ, không biết suy xét, tự cho rằng mình đã chứng lên quả thánh, thành tội đại vọng ngữ phải đọa tam đồ. Nếu có học hiểu kinh giáo, tuân theo lời dạy bảo của Như Lai, khi gặp những cảnh như thế sanh ra, phải tự nhủ lòng, đó là cảnh vọng. Không được tâm sanh ham hố, không được móng ý duy trì, thì tự nó tiêu tan, thiền giả chẳng có lỗi gì. Móng ý tham cầu, căm người như một, lâm lạc đường tà tự chiêu khổ lụy, không khỏi luân hồi. Sự tu hành cần khổ luống công, còn chuốc vào mình tai ương khổ não, mất đi chánh thọ, sẽ bị luân hồi khó có ngày ra. Thứ 8. Các hiện tướng thuộc phạm vi tưởng ấm. Phật bảo, này A Nan, các thiền giả tu Samatha Tám Ma Bát Đề, vượt qua thọ ấm. Khi thọ ấm hết rồi, dù chưa hết mê lầm, nhưng tâm có thể tách rời khỏi hình hài như chim ra khỏi lòng. Từ đó tiến lên trải qua nhiều hạnh vị và được ý sanh thân. Ý sanh thân có nghĩa là được tùy ý đi ở, không còn bị ngăn ngại. Đó là hiện tượng thuộc phạm vi tưởng ấm. Đến lúc hết động niệm, vọng tưởng được tiêu, cái tâm giác minh như phủi hết bụi nhơ, dùng trí sáng có thể soi rọi biết được đoạn đường sanh tử của mình trong nhiều giai đoạn. Đó là hiện tượng của hành giả hết rồi tưởng ấm. Này A Nan, thiền giả được vượt qua thọ ấm, định tâm tăng tiến sáng suốt và rỗng rang, và trong khi tiếp tục tu tập Tam Ma Đề, bỗng nhiên tâm ham muốn cầu được công dụng thiện xảo linh thiêng. Thừa dịp vọng tâm sơ hở này, thiên ma mượn xác một người khác gá vào và tự khoe mình chứng đắc niết bàn Phật, đến trước thiền giả thay Phật thuyết pháp. Do uy lực của thiên ma, người này hiện lúc trẻ, lúc già, lúc làm tỳ kheo, lúc làm đế thích, lúc hiện phụ nữ, lúc ở trong nhà tối hiện ánh hào quang. Thiền giả ngu mê kia lầm tưởng là Bồ Tát, nghe lời dạy bảo kính cẩn tin theo, chánh tâm lai chuyển, phá hủy luật nghi, làm chuyện dâm dục. Người thiên ma ưa nói chuyện huyễn hoặc để biệp đời như thời cuộc biến đổi, đao binh sắp xảy ra, hồng thủy sẽ đến, họa tai thiêu cả nhân gian. Đó là giống quái quỷ tuổi già thành ma khuấy rối người tu hành. Khi ma chán rồi, bỏ không gá nữa, thì thầy và đệ tử ngu si đều sa vào lưới pháp luật của quốc gia, và kiếp kiếp siêu lạc trong luân hồi. Lại có người đang tu tập Tam Ma Đề, bỗng dưng sanh tâm thích đi chơi, thả cho tư tưởng bay đi cảnh này xứ nọ. Thừa dịp vọng tâm sơ hở của thiền giả, thiên ma gá vào thân một người khác và tự khoe mình đã được vô thượng niết bàn. Đến trước thiền giả thích đi chơi kia, trải tòa thuyết pháp. Do uy lực của thiên ma, làm cho thiền giả và nhiều người nghe pháp tự thấy mình được ngồi trên hoa sen báo, thân thể biến thân sắc vàng sáng chói.
cả thính chúng cảm phục và được sự an vui chưa từng có. Thiền giả si mê kia tưởng lầm đó là Bồ Tát, cung kính nghe, tịnh theo lời dạy bảo, làm việc dâm dật, hủy bán chánh pháp. Ma ưa nói, Phật này giáng thế chỗ kia, Phật kia độ người chỗ nọ. Người này là Bồ Tát hóa thân, người kia thánh mẫu xuống độ trần thế. Những người tu hành vô trí tin theo. Đó là loài bạc quỷ, tuổi già thành ma quấy rối người tu hành. Khi ma chán rồi không gán nữa, thì thầy và đệ tử đều sa vào lưới pháp luật của quốc gia, tất nhiên sau đó luân hồi kiếp kiếp. Lại có thiền giả trong khi tĩnh tọa trong Tam Ma Bát Đề, tâm được định tĩnh rỗng rang, bỗng nhiên tâm sanh ước vọng muốn cho tâm mình khế hợp chân lý, tức thì có được sự ứng hiện hiển linh. Thừa cơ hội sai trái của thiền giả, thiên ma cho tinh thần gá vào một người khác và tự xưng rằng mình đã được vô thượng niết bàn. Đến chỗ thiền giả hâm mộ khế hợp chân lý, trải tòa thuyết pháp. Thân hình của tất cả mọi người không có gì thay đổi, nhưng trước khi nghe pháp, mọi người tự thấy được túc mệnh thông, hoặc tha tâm thông, hoặc biết và nói những chuyện tốt, xấu, tai ương hay phúc đức của thế gian. Hoặc làm cho mọi người thấy cảnh chư thiên, cảnh địa ngục, hoặc cho mọi người vốn không học hành lại biết tụng kinh, nói đạo lý, khiến cho ai ai cũng vui vẻ, kính phục, nghe theo lời thuyết pháp xảo ngụy của thiên ma. Thiền giả trong lúc si mê, lầm tưởng đó là Bồ Tát, cung kính tôn trọng, và thay đổi lập trường bỏ mất chánh thọ, học làm theo những điều tham dục, mà miệng thì ưa nói chuyện Phật. Rằng Phật ở cõi kia, Phật kia giáng trần xứ nọ, Phật nam, Phật nữ, Phật thiệt, Phật giả, chủ đích để bịp người tu hành. Đến khi ma chán rồi không gá nữa, thì lúc đó thầy và bọn đệ tử lần lượt sa vào lưới pháp luật của nhân gian. Người tu hành biết không ham mê thì chẳng có lỗi gì, và hiện tượng ấy dần dần tự nó tiêu diệt, bằng không biết bị rơi vào đường tà kiến, lạc vào đường địa ngục luân hồi. Lại có thiền giả, trong khi tập trung tư tưởng trong sáng, chuyên chú trong Tam Ma Đề, bỗng dưng sanh tâm đam mê hiểu biết tận tường về căn nguyên của mọi sự vật hiện tượng. Thiên ma nhờ dịp đó, cho tinh thần gá vào một người khác, tự nhiên nói được kinh pháp và tự xưng rằng mình đã được vô thượng niết bàn Phật. Rồi thiên ma này đến chỗ thiền giả tham cầu hiểu biết ấy, trải tòa thuyết pháp. Do uy lực của thiên ma, khiến cho mọi người ai nghe cũng đều kính phục. Mọi người đồng ý theo lời dạy của ma rằng, Bồ Đề Niết Bàn Pháp thân Phật chỉ là cái thân xác hiện tiền, không có cái gì khác. Cha sanh con sanh cháu, rồi cha con sanh nhau đời này sang đời khác, không mất. Đó là Pháp thân thường trụ chứ không có cõi Phật, cõi Bồ Tát, cõi trời nào khác. Những người tu hành si mê, đem thân mạng quy y nghe theo những điều đó, thay đổi lập trường, hủy bỏ chánh pháp, tu theo tà kiến rối loạn chánh thọ, làm việc tham dục. Ma ưa thuyết giáo, mắt, tai, mũi, lưỡi là tịnh độ, hai căn nam nữ là chỗ làm cho con người được Bồ Đề Niết Bàn. Bọn ngu si vô trí đều tin những lời dạy ô uế đó. Thực chất, nó là cổ độc quỷ và thắng ác quỷ, tuổi già thành ma khuấy rối người tu hành. Khi ma khuấy chán rồi bỏ thân không gá nữa, thì thầy ma, trò ma đều sa vào lưới pháp luật của nhân gian. Người đệ tử Phật chân chánh, biết trước không đam mê theo thì cũng chẳng có lỗi gì. Si mê theo nó thì lạc vào tà kiến, sai mất chánh thọ, bị đọa địa ngục, luân hồi khó dứt. Lại có thiền giả tâm được rỗng lặng, trong lúc tu Tam Ma Đề, bỗng dưng tâm ham thích nổi lên, muốn biết việc quá khứ vị lai, nghiền ngẫm mọi hiện tượng mong được thầm cảm linh ứng để thỏa mãn yêu cầu. Thiên ma thừa dịp đó cho tinh thần gá vào một người khác, nói được kinh pháp và tự cho mình đã được niết bàn vô thượng. Ma đến trước thiền giả tham cầu linh ứng kia, trải tòa thuyết pháp, khiến cho thính chúng tự cảm thấy thân mình như được 100.000 tuổi,
tham ái tâm nổi dậy, sanh lòng trọng kính ma và không thể rời bỏ được, đem thân làm nô bộc, cúng dường tứ sự không biết mệt mỏi. Mọi người bằng lòng tôn trọng đó là bậc tiên sư, sanh lòng ái pháp dính như keo sơn và được cái chưa từng có. Thiền giả vô trí lại lầm tưởng là Bồ Tát hiện đến độ mình, gần gũi nghe lời dạy bảo sai quấy của ma, hủy phá luật nghi, làm việc tham dục, bỏ mất thanh tịnh, sai lầm chánh thọ. Thực chất đó là giống lệ quỷ tuổi già thành ma khuấy phá người tu. Khi ma khuấy chán rồi, rời bỏ thân người không gá nữa, thì thầy và đệ tử ma đều bị sa vào lưới pháp luật của thế gian. Người tu hành biết thì tự nó tiêu tan, bằng đam mê cho là chứng đắc thì sai mất chánh thọ, đọa vào địa ngục. Lại có thiền giả định tâm đứng lặng, tập chú Tam Ma Đề, bỗng dưng tâm ưa thích chỗ vắng vẻ, muốn sự khắc khổ, ham làm việc cần lao. Thừa dịp đó, thiên ma cho tinh thần gá vào một người khác, nói được kinh pháp, và tự xưng mình đã được vô thượng niết bàn. Ma đến trước thiền giả ham thích khắc khổ, trải tòa thuyết pháp, làm cho thiền giả và nhiều người như tự biết nghiệp cũ, biết về kiếp trước của mình. Ma chỉ người này kiếp trước là cọp, người nọ kiếp trước là rắn, người kia kiếp trước là rùa. Ma sai bảo mỗi người tự hiện tướng tự hồ như thật, do đó mọi người hết lòng kính phục nghe theo những lời dạy bảo sằng bậy của ma. Người nào móng tâm trái ý nó biết và dùng thế lực mà uy hiếp. Ma lại hiện ra như người tu hành khắc khổ, tinh tấn trong việc cần lao, để chê bai tỳ khưu, mắng nhiếc đồ chúng, phô bày việc xấu của người khác. Ma thường nói chuyện họa phúc, hên xui, nói chuyện may rủi của gia đình người đúng y chuyện nhà của ma vậy. Thực chất, đó là giống đại lực quỷ, tuổi già thành ma khuấy phá người tu hành. Khi ma khuấy chán rồi, rời bỏ thân người kia không gá nữa, thì thầy ma, đệ tử ma đều sa vào lưới pháp luật của thế gian. Người tu thiền biết thì ma tự tiêu tan, đam mê ái nhiễm thì sa vào tà kiến, đọa lạc luân hồi rồi vào địa ngục. Lại nữa, có thiền giả tâm được đứng lặng, trong lúc chuyên chú Tam Ma Đề, tâm tìm hiểu muốn biết về túc mạng. Thừa dịp đó, thiên ma gá vào một người nào đó, nói được kinh pháp thông thạo và tự xưng đã chứng được niết bàn. Ma đến trước thiền giả quấy nhiễu, trải tòa thuyết pháp. Do thế lực của ma khiến cho những người nghe pháp có được châu báu hoặc ma hiện thân thú vật, miệng ngậm châu ngọc đem cho. Ma lại có thể chỉ chỗ này chôn châu báu, chỗ nọ có vật quý chói sáng, khiến cho các người nghe pháp của nó được cái chưa từng có. Ma chỉ ăn cây thuốc, không ăn cơm, hoặc mỗi ngày chỉ ăn ít đậu mè mà thân hình vẫn tốt đẹp. Vì vậy, mọi người đều kính phục, tuyệt đối nghe lời. Ma phỉ báng tỳ khưu, mạt sát đồ chúng. Ma lại chỉ nơi kia là chỗ của các thánh, chỗ nọ của những người linh hiển. Thực chất, đó là loại quỷ thần rừng núi, loại thổ địa thần hoàng tuổi già thành ma khuấy phá người tu hành, xúi dục làm bậy, hủy phá luật nghi Phật dạy. Khi ma chán rồi, rời bỏ thân không gá nữa, thì thầy trò đều sa vào lưới pháp luật của thế gian. Người tu thiền phải biết cảnh giác, thì chúng tự tiêu tan. Bằng ham mê thì bỏ mất chánh thọ, sai trái chánh kiến, sa vào địa ngục. Lại có thiền giả tâm được đứng lặng, chuyên chú Tam Ma Đề, bỗng dưng tâm ham mê biến hóa thần thông, mong được thần lực linh hiển. Thừa dịp đó, thiên ma cho tinh thần gá vào một người khác, nói được kinh pháp và tự xưng chứng được vô thượng niết bàn. Ma đến chỗ thiền giả mong cầu thần thông biến hóa, trải tòa thuyết pháp, và tay cầm lửa đưa cao đốt trên đầu mọi người. Thế mà không ai thấy nóng. Ma lại hiện ngồi lơ lửng trên hư không, hoặc hiện đi trên mặt nước, hoặc vào trong bình, hoặc ở trong đáy, hoặc vượt qua cửa sổ, hoặc đi thông suốt qua tường mà không chút ngần ngại. Chỉ trừ binh khí gươm đao thì chưa được tự tại,
Ma tự xưng mình là Phật, chịu tỳ khưu lễ bái, chê bai thiền luật, mắng nhiếc đồ chúng, khuyến khích sự hành dâm, bảo những sự ôm ấp hành lạc với nhau là truyền pháp. Thực chất đó là giống hải tinh, sơn tinh, phong tinh, thổ tinh và loài tinh mị của cây cỏ sống nhiều kiếp trong trời đất, hoặc do loài tiên đã chết lâu năm, hình hài không nát, loài quái quỷ gá vào. Bọn ấy tuổi già thành ma khuấy rối người tu hành. Khi khuấy phá chán rồi, bỏ thân người không gá nữa, thì đệ tử ma, thầy ma đều sa vào lưới pháp luật. Người tu hành biết thì chúng tự tiêu tan, đam mê thì sai mất chánh thọ, đọa lạc địa ngục luân hồi vĩnh kiếp. Lại có thiền giả định tâm đứng lặng, chuyên trụ tám ma đề, bỗng dưng tâm thích vào chỗ diệt tận, nghiên cứu tánh biến hóa, tham muốn cái rỗng không sâu nhiệm. Thừa dịp đó, thiên ma cho tinh thần gá vào một người khác, nói được kinh pháp và tự xưng mình được vô thượng niết bàn. Đến chỗ thiền giả tham cầu rỗng không ấy, trải tòa thuyết pháp. Ở giữa chỗ đông đảo, ma bỗng biến mất thành không, từ không hiện ra có, lúc hiện thân hình trong suốt như lưu ly, có lúc duỗi tay hiện ra mùi thơm chiên đàn, lúc đưa tay xuống hiện ra mùi phân tiểu cứng chắc như đường phèn. Lúc thuyết pháp nói không có nhân, không có quả, chết rồi là hết, không có thân sao, khuyến khích mọi người làm việc dâm dục, và do uy lực của ma, những người làm việc dâm dục cũng được cái rỗng không chưa từng có. Thực chất, đó là những tinh khí nhật nguyệt, bạc thực, vàng đá, cỏ, cây, quy, phượng, lân hạt, trải qua ngàn vạn năm không chết, là các loại tinh trong các quốc độ, đến lúc tuổi già thành ma khuấy rối người tu hành. Khi ma khuấy chán rồi, rời bỏ thân người không gá nữa, thì thầy ma, trò ma, tất cả đều sa vào lưới pháp luật của nhân gian. Thiền giả tu hành, biết cảnh giác, thì tự nó tiêu mất, bằng đam mê theo chúng, lạc vào tà kiến sai mất chánh thọ, đọa vào địa ngục vĩnh kiếp luân hồi. Lại có thiền giả, tâm được rộng rang đứng lặng, chuyên chú trong tam ma đề, bỗng nhiên sanh tâm ham sống, tức gian khổ, muốn quan sát sự vật tinh vi, mong cầu nhiều tuổi, vượt ra cái sống phần đoạn, cầu được thường trụ. Thừa dịp ấy, thiên ma cho tinh thần gá vào một người khác, nói được kinh pháp và tự xưng mình chứng được vô thượng niết bàn. Đến trước thiền giả và chỗ đông người, ma diễn trò huyễn hoặc, đến chỗ cách xa trăm dặm lấy một Phật làm tinh rồi trở về trong giây lát. Hoặc ở trong một căn nhà mà bảo người đi thử đi mãi đi hoài, mà từ vách bên này không đến được phía vách bên kia. Do vậy nhiều người tu hành, các thiền giả hết lòng cung kính tin theo, cho đó là Phật sống hiện ở đời. Được nước, ma tuyên bố thập phương chúng sanh là con đỏ của ta sanh ra chư Phật, ta sanh ra thế giới, ta là Phật đầu tiên tự sanh ra đời, không do tu hành đắc đạo. Thực chất, bọn này chính là ma trụ thế tự tại thiên, cùng loại với bọn Giá Văn Trà, tùy xá đồng tử ở cõi tứ thiên vương, thích cái rỗng không, chúng nó đến ăn tinh khí người tu hành. Bọn đó có thể hiện làm gái đẹp, khiêu gợi rủ ren người tu hành làm việc dâm dục, hành sự theo ma không lâu, thì tâm can khô kiệt, tinh thần rối loạn, miệng nói lảm nhảm. Những ai rơi vào đường cám dỗ của ma, cuối cùng thầy ma, trò ma đều rơi vào lưới pháp luật của thế gian. Thiền giả biết cảnh giác, thì ma tự tiêu mất, bằng mê muội nghe theo, sai mất chánh thọ, trái đạo Bồ đề, sẽ đọa địa ngục vĩnh kiếp luân hồi. A Nan, ông nên biết, 10 thứ ma ấy đời sau cách xa chánh pháp. Chúng có thể hiện ra trong giới xuất gia của đạo Phật, hoặc gá vào thân người thế gian, hoặc có thể tự hiện. Dù với hình thức nào, chúng cũng tự xưng là đã chứng được vô thượng chánh biến tri giác. Các loại ma này đều khen ngợi sự dâm dục, thầy ma cùng đệ tử ma dâm dục truyền nhau, mê hoặc nhau thấm sâu tâm can lưu luyến nhau, ít thì 9 đời, nhiều thì trăm kiếp, khiến cho người tu hành chân chánh trở thành quyến thuộc của ma, sau khi chết phải làm dân ma mất hết chánh trí đọa vào địa ngục.
A Nan, ông phải phát nguyện vào đời ngũ trược, tung vải lòng đại bi, dạy dỗ chúng sanh phát khởi lòng chánh tín, tu theo chánh pháp để được vô thượng chánh biến tri, xa lánh tà ma ngoại đạo. Được vậy là ông đã đền đáp ơn Phật. 10 thứ cảnh giới như thế hiện ra trong thiền định, đều do tưởng ấm che chướng mà sanh ra, tác hợp với công dụng tu tam ma đề dồn nén vọng tâm hiện những cảnh đó, chứ không phải là hiện tướng chứng quả hay thành Bồ Tát, thành Phật gì. Những người tu thiền không học, chưa nghe lời răn dạy của Như Lai, phần nhiều bằng lòng khi gặp những cảnh giới như vậy, và cho là mình đã chứng đắc. Đó là sai lầm nguy hại lớn lao. A Nan, sau Như Lai diệt độ, ông nên đem những lời dạy này của Như Lai truyền bảo cho chúng sanh hậu thế, khiến cho hiểu rõ nghĩa đó, không để cho thiên ma có dịp quấy rối. Đó là cách che chở hộ trì cho chúng sanh, cho những người phát tâm đi vào con đường vô thượng chánh tri giác. Chương thứ 10, hết cuốn băng thứ 6, xin nghe tiếp cuốn băng thứ 7.